Thưa các anh chị và các bạn, chắc là các anh chị cũng đã nghe rồi. Đức Giáo Hoàng đã chính thức bổ nhiệm Đức cha Phaolô Bùi Văn Đọc, giám mục Mỹ Tho, làm tổng giám mục phó của tổng giáo phận thành phố chúng ta. Đức cha Phaolô khi Ngài còn là linh mục, Ngài là giáo sư chuyên dạy thần học tín lý, đặc biệt là về mầu nhiệm Chúa Ba Ngôi. Ngài dạy ở nhiều đại chủng viện lắm, Sài Gòn, Hà Nội, Huế. Rồi ở trong hội đồng giám mục, khi Ngài làm giám mục rồi, thì Ngài được bầu để làm chủ tịch Ủy ban Giáo lý Đức Tin cho tới ngày hôm nay. Tôi kể ra như vậy để thấy là Đức Tổng Giám mục Phó của giáo phận chúng ta là một giáo sư thần học có tiếng ở Việt Nam. Ngài vẫn phải tiếp tục làm giám quản ở Mỹ Tho, bởi vì hiện nay chưa có giám mục mới cho Mỹ Tho. Thành thử ra Ngài sẽ phải đi về giữa Mỹ Tho với Sài Gòn, vất vả lắm. Thì thời gian Ngài làm tổng giám mục phó chắc cũng ngắn thôi, có thể 5-6 tháng tôi đoán vậy. Thì Ngài cũng có thời giờ để tìm hiểu rõ hơn về giáo phận thành phố chúng ta, là một giáo phận đông dân và cũng đông nhân sự. Và ngay trong lúc này thì tòa tổng giám mục lại đang sửa chữa cả mấy tháng nay mà vẫn chưa có xong. Có khi phải đến cuối năm mới xong. Thế cho nên chúng ta mời Ngài ở tạm ở bên chủng viện. Khi cái nhà tòa tổng giám mục sửa xong thì Ngài mới về bên đó. Còn ngày nào chính thức để đón Ngài về đây và ra mắt với cộng đoàn dân Chúa thì tòa tổng giám mục sẽ báo sau. Thế xin các anh chị cầu nguyện cho Đức Tổng Giám mục Phó của giáo phận chúng ta và cầu nguyện cho Hội đồng Giám mục Việt Nam họp đại hội trong tuần tới có kết quả tốt đẹp. Thế hôm nay tôi có thấy thư nhiều lắm ở đây nên mà hôm nay thì không trả lời được, cho tôi khất đến tuần sau nữa. Thì gặp lại các anh chị thì sẽ kể chuyện họp hội đồng giám mục và giải đáp thắc mắc sau vậy. Hôm nay mình nói đến điều răn thứ 3 mà thông thường chúng ta gọi là điều răn thứ 3, giữ ngày Chúa Nhật. Nhưng mà trước khi nói đến cái chuyện giữ ngày Chúa Nhật đó, thì mình phải lần về Cựu Ước để thấy người ta giữ ngày Sa-bát làm sao chứ. Rồi làm sao mà trong Cựu Ước giữ ngày Sa-bát, rồi đến thời Tân Ước của mình thì lại giữ ngày Chúa Nhật. Phải đi tuần tự như thế. Thành thử trước hết là phải trở về với Cựu Ước để xem ngày Sa-bát trong Cựu Ước có ý nghĩa gì. Tôi đã trích dẫn sẵn cho các anh chị và các bạn một vài câu kinh thánh căn bản ở đây. Ngày Sa-bát nhắc nhớ công trình tạo dựng. Ở trong sách Xuất Hành viết thế này: vì trong 6 ngày Chúa đã dựng nên trời đất, biển khơi và muôn loài trong đó, nhưng Ngài đã nghỉ ngày thứ 7. Bởi vậy Đức Chúa đã chúc phúc cho ngày Sa-bát và coi đó là ngày thánh. Cái câu này trích ra từ sách Xuất Hành. Nhưng mà trình thuật kể về việc Thiên Chúa tạo dựng vũ trụ vạn vật và con người trong vòng 6 ngày, rồi ngày thứ 7 Chúa nghỉ ngơi, thì cái trình thuật nó nằm ở sách nào?
sách sáng thế. Và ở trong sách sáng thế đó thì có mấy trình thuật về tạo dựng. Ở đấy tôi hỏi để các anh chị còn nhớ chứ nó không quên hết rồi. Ở đây có những anh chị chưa có dự lớp kinh thánh đó thì tôi chỉ nói rất vắn tắt như thế này, bởi vì cho đến ngày hôm nay vẫn có nhiều anh chị em giáo dân lấy làm thắc mắc. Chúa dựng nên mọi sự trong 6 ngày, ngày thứ 7 Chúa nghỉ ngơi, thì nó có phù hợp với khám phá của khoa học hiện đại về sự hình thành vũ trụ và thế giới không? Câu hỏi rất là căn bản. Kinh Thánh không dạy chúng ta bầu trời vận chuyển ra sao, nhưng Kinh Thánh dạy chúng ta đường lên trời. Nghĩa là Kinh Thánh không dạy chúng ta khoa học theo cái nghĩa khoa học tự nhiên. Nhưng mà Kinh Thánh dạy mình đường lên trời. Kinh Thánh truyền thông cho chúng ta sứ điệp tôn giáo. Thế thì ở trong sách sáng thế có 2 trình thuật về việc Thiên Chúa tạo dựng vũ trụ, vạn vật và con người. Một trình thuật thì nói đến việc Thiên Chúa tạo dựng mọi sự trong 6 ngày, rồi ngày thứ 7 thì Chúa nghỉ ngơi. Thế thì đừng bám vào đó, mà phải thấy điều căn bản nằm ở chỗ này. Thiên Chúa ngỏ lời với con người, và để con người hiểu được thánh ý của Chúa thì Chúa phải nói cái ngôn ngữ của loài người chứ, phải không? Cái ngôn ngữ của loài người bao giờ nó cũng gắn với một thời điểm lịch sử. Ví dụ chúng ta đang sống ở thế kỷ 21. Chúa nói với người ta những điều ghi lại trong sách thánh về cuộc tạo dựng có thể là 20 thế kỷ trước công nguyên, có nghĩa là trước chúng ta tới cả 40 thế kỷ chẳng hạn. Nó gắn với một thời điểm lịch sử, và thời điểm lịch sử đó, ngôn ngữ con người nó cũng gắn với một nền văn hóa. Thế thì vào thời điểm đó, trong văn hóa Semit, văn hóa Do Thái, cái cách của người ta nhìn về thế giới nó đâu đã có những khám phá khoa học hiện nay. Người ta nhìn rất đơn sơ. Ví dụ ta đọc ở trong Kinh Thánh thấy nói nước ở dưới vòm trời và nước trên vòm trời. Nước ở dưới vòm trời là biển thì rõ rồi, nhưng mà còn phải có nước ở trên vòm trời. Như vậy thì mới giải thích được tại sao có mưa chứ, phải không? Nhìn cái bầu trời nó như cái bát nó úp như thế này, ở trên nó có nước, Chúa gắn vài cái robinet ở đấy, thế là muốn mưa thì Chúa mở ra. Cái quan niệm có thể rất đơn sơ như vậy. Mình phải vượt qua những cách diễn tả gắn với thời điểm lịch sử và văn hóa của thời đại đó để làm gì? Để rút ra được đâu là sứ điệp tôn giáo mà Chúa muốn nói với chúng ta. Chúa muốn nói với chúng ta rằng cái vũ trụ này không phải tự nhiên mà nó có, không phải tình cờ mà nó có, không phải ngẫu nhiên mà nó có, nhưng nó có là do Thiên Chúa dựng nên. Và những gì Thiên Chúa dựng nên đều tốt lành. Và đỉnh cao của công trình tạo dựng đó là Thiên Chúa dựng nên con người theo hình ảnh của Ngài. Nắm cái sứ điệp tôn giáo nó mới là điều quan trọng. Chứ đừng chỉ bám vào cách diễn tả, nó gắn với một thời điểm lịch sử và một bối cảnh văn hóa. Thế tôi nói rất vắn tắt như vậy thôi, bởi vì đây đâu có giờ để mà trở lại với sách sáng thế mà cắt nghĩa cho nó đầy đủ.
Thành thử ra ý nghĩa đầu tiên của ngày Sa-bát dựa vào sách Xuất Hành, đó là ngày nhắc nhớ công trình tạo dựng của Chúa. Rồi ngày thứ bảy Chúa nghỉ ngơi. Đức Hồng Y của chúng ta là nổi tiếng về cái sự nghỉ ngày thứ bảy này, bởi vì Ngài cứ khuyên các cha là Đức Chúa Trời làm việc cũng chỉ có 6 ngày thôi, là ngày thứ bảy là Chúa nghỉ. Cho nên các cha cũng vậy, mỗi một tuần làm việc thì phải dành ra một ngày nghỉ, lấy lại sức khỏe thể xác tinh thần mà phục vụ dân Chúa. Cho nên là ngày thứ hai đó là ngày không ở táng mục, Ngài đi nghỉ đâu đó, gương mẫu. Cái mẫu này là theo Mỹ đó, tôi thấy ở bên Mỹ cũng vậy. Thế rồi tình cờ có hôm có một cụ cao tuổi giáo dân ở xứ nào đó, cụ ấy lên, cụ ấy kiện tôi là ông cha xứ của con cứ thứ hai là ông không có làm lễ. Rồi vào hỏi thì là ông ấy lại bảo rằng Đức Hồng Y nói Đức Chúa Trời cũng chỉ làm có 6 ngày thôi, phải nghỉ một ngày. Tôi mới kể cho Đức Hồng Y nghe, Ngài chỉ ngồi Ngài cười. Thế là cái xứ đó là thứ hai khỏi đi lễ. Cả xứ nghỉ, bởi vì cha xứ không làm lễ mà. Như vậy có ổn không nhỉ? Cái ý nghĩa thứ nhất của ngày Sa-bát là như vậy. Ý nghĩa thứ hai của ngày Sa-bát đó là ngày nhắc nhớ biến cố Xuất Hành. Biến cố Thiên Chúa giải thoát dân Israel ra khỏi ách nô lệ Ai Cập. Chúng ta đọc được câu này trong sách Đệ Nhị Luật. Các anh chị có hứng thì đọc chung với tôi này. Ngươi hãy nhớ, ngươi đã làm nô lệ tại đất Ai Cập, và Đức Chúa, Thiên Chúa của ngươi, đã giang cánh tay mạnh mẽ uy quyền đưa ngươi ra khỏi đó. Đức Chúa, Thiên Chúa của ngươi đã truyền cho ngươi cử hành ngày Sa-bát. Các anh chị để ý câu đó mà coi. Cái phần thứ nhất là nhắc lại biến cố Xuất Hành. Và phần thứ hai kết luận là Thiên Chúa truyền cho ngươi cử hành ngày Sa-bát. Cho nên cái việc cử hành ngày Sa-bát đó là để tưởng nhớ biến cố Thiên Chúa giải thoát dân của Ngài. Hai ý nghĩa này, thứ nhất là nhắc nhớ công trình tạo dựng, và thứ hai là nhắc nhớ biến cố giải thoát. Hai ý nghĩa đó nó gắn bó với nhau trong ngày Sa-bát. Bởi vì đó là ngày nhắc nhớ công trình tạo dựng, mà công trình tạo dựng thì sách Sáng Thế kể là Chúa nghỉ ngơi vào ngày thứ bảy, cho nên ngày Sa-bát phải là ngày nghỉ ngơi. Ngày Sa-bát nhắc nhớ biến cố giải thoát, cho nên ngày Sa-bát phải là ngày giải thoát. Giải thoát khỏi cái gì? Nghỉ ngơi khỏi cái gì? Chúng ta ít để ý đến nội dung có tính xã hội và nhân văn của ngày Sa-bát. Giải thoát ở đây là giải thoát khỏi tình trạng nô lệ. Có hai mặt. Thứ nhất, những người nghèo ngày xưa phải đi làm nô lệ cho các ông chủ, và chủ đâu có để ý gì đến ngày nghỉ của người ta đâu, chỉ có để ý đến nhu cầu của mình thôi. Thế cho nên là không cho người ta nghỉ, bắt người ta làm suốt. Và vì thế có cái luật về ngày Sa-bát là để cho người lao động có quyền nghỉ ngơi, lấy lại sức khỏe thể xác tinh thần. Rồi còn một thứ nô lệ thứ hai mà mình ít để ý hơn, đó là nô lệ tiền bạc.
Ở đây không còn phải là người nghèo, mà có những người giàu có. Chúa ban cho dư dả rồi, nhưng mà không bao giờ thấy đủ cả. Cho nên là không có nghỉ ngơi gì cả, cứ tích lũy càng nhiều mà chả bao giờ đủ. Một thứ nô lệ tiền bạc, nô lệ của cải, thì ngày Sa-bát nghỉ ngơi đó là cách để giúp họ được giải thoát khỏi ách nô lệ của tiền bạc. Có một giá trị về mặt xã hội, về nhân văn mà chúng ta có thể ít quan tâm tới. Thành thử ra là ngay từ Cựu Ước chứ không phải đợi đến Chúa Giêsu đâu. Ngày Sa-bát này có ý nghĩa hay lắm. Thế bây giờ Chúa Giêsu giữ ngày Sa-bát làm sao? Chúa Giêsu có thái độ nào đối với ngày Sa-bát? Tại sao khi mà mình đọc phúc âm, mình cứ thấy Chúa Giêsu tranh luận với người Pha-ri-siêu về ngày Sa-bát hoài? Bây giờ tôi mời các anh chị lấy sách thánh ra, lấy tin mừng Matthew. Matthew chương 12. Chương 12 từ câu 9 đến câu 14. Đức Giêsu chữa người bị bại tay trong ngày Sa-bát. Mời các anh chị. Đức Giêsu bỏ đó mà đi vào hội đường của họ. Tại đây có người bị bại một tay. Người ta hỏi Đức Giêsu rằng có được phép chữa bệnh ngày Sa-bát không? Họ hỏi thế là để tố cáo người. Người đáp: ai trong các ông có một con chiên độc nhất bị sa hố ngày Sa-bát, lại không nắm lấy nó mà kéo lên sao? Mà người thì quý hơn chiên biết mấy. Vì thế ngày Sa-bát được phép làm điều lành. Rồi Đức Giêsu bảo người bại tay: anh giơ tay ra. Người ấy giơ ra và tay liền trở lại bình thường, lành mạnh như tay kia. Ra khỏi đó, Đức Pha-ri-siêu bàn bạc để tìm cách giết Đức Giêsu. Ở trong câu chuyện này, Chúa Giêsu đặt vấn đề với họ: ai trong các ông có một con chiên độc nhất bị sa hố ngày Sa-bát mà lại không nắm lấy nó và kéo lên sao? Còn đằng này có một người bị bệnh bao nhiêu năm rồi mà bảo ngày Sa-bát ấy thì không được chữa. Như vậy thì hóa ra con người không bằng con chiên. Anh chị có thấy cái tính phi nhân nó nằm ở chỗ nào? Chúa Giêsu đặt câu hỏi để cho người ta suy nghĩ lại, ý thức lại. Và như thế Ngài cho thấy cái ý nghĩa đích thực của ngày Sa-bát là ngày để làm việc lành chứ không phải để làm điều dữ, là ngày để cứu sống chứ không phải là giết chết. Cho nên cứ bám vào lề luật theo mặt chữ mà rồi quên mất nội dung và tinh thần của lề luật. Chúa Giêsu không đến để phá hủy lề luật, nhưng mà Chúa nói Chúa đến để kiện toàn, để làm cho trọn. Mà điều đau đớn nhất ở trong câu chuyện này là câu kết luận: ra khỏi đó nhóm Pha-ri-siêu bàn bạc để tìm cách giết Chúa Giêsu. Cho nên đâu có phải là cứ rao giảng chân lý, cứ làm việc tốt thì người ta theo đâu. Không chắc ạ. Khi người ta đã có dã tâm rồi thì nhiều khi chính chân lý mà mình rao giảng, chính việc lành mà mình thực hiện lại làm cho người ta tức tối hơn. Người ta tìm cách người ta triệt tiêu. Đấy là thân phận của các ngôn sứ.
Và Chúa Giêsu là ngôn sứ vĩ đại. Rồi Ngài cũng chịu chung một thân phận với các ngôn sứ trong Cựu Ước. Thế cho nên ở phần ngày Sa-bát trong Cựu Ước, tôi kết thúc bằng cách đặt câu hỏi là Chúa Giêsu có thái độ nào với ngày Sa-bát? Và bản văn vừa rồi giúp cho chúng ta thấy thái độ của Chúa Giêsu. Thế bây giờ, từ ngày Sa-bát trong Cựu Ước, mời các anh chị chuyển sang Chúa Nhật, có nghĩa là ngày của Chúa. Ở Việt Nam mình ấy, người ta sợ cái từ Chúa, người ta đổi thành Chủ Nhật. Hồi trước là có báo Tuổi Trẻ Chủ Nhật, bây giờ cũng sợ cả chủ nữa, nó thành Tuổi Trẻ Cuối Tuần. Hỏi phải nhắc đến Chúa với chủ, thế là xong. Cuối tuần thôi. Thế thì từ ngày Sa-bát trong Cựu Ước mà lại chuyển sang Chúa Nhật. Người Công giáo của mình đâu có giữ ngày Sa-bát, phải không? Người Công giáo mình giữ ngày Chúa Nhật thôi. Ngày Chúa Nhật là ngày thứ nhất trong tuần. Một tuần lễ của chúng ta bắt đầu bằng Chúa Nhật, rồi sau đó là thứ hai, chứ không phải thứ nhất. Cho nên Chúa Nhật là ngày thứ nhất trong tuần. Và tin mừng không chỉ theo Thánh Mác-cô mà tôi trích dẫn ở đây, nhưng mà các thánh sử khác nữa đều cho ta biết Chúa Giêsu sống lại từ cõi chết vào ngày thứ nhất trong tuần. Tôi cho nó ăn chắc này, mở Mác-cô ra. Nói phải có chứng cớ chứ. Lấy Mác-cô chương 16. Chương 16 câu 1 cho đến câu 2. Vừa hết ngày Sa-bát, bà Maria Magdala với bà Maria mẹ ông Giacôbê và bà Salome mua dầu thơm để đi ướp xác Đức Giêsu. Sáng tinh sương ngày thứ nhất trong tuần, lúc mặt trời hé mọc, các bà ra mộ. Rồi, tới đó là được rồi. Vừa hết ngày Sa-bát. Thế lúc nào thì hết ngày Sa-bát? Lúc nào hết ngày Sa-bát? Thứ Bảy à? Ngày Sa-bát là ngày thứ Bảy mà. Người Do Thái người ta tính ngày từ lúc nào? Từ 6 giờ chiều, phải không? Cho đến làm sao? 6 giờ chiều hôm sau. Rồi. Như vậy là hết ngày Sa-bát thì là các bà ấy chuẩn bị đồ đạc để đi thăm nuôi. Sáng sớm ngày thứ nhất trong tuần, sáng sớm tinh sương ngày thứ nhất trong tuần, lúc mặt trời hé mọc. Thánh Mác-cô nói chi tiết rất là rõ. Cho nên Chúa Giêsu sống lại từ cõi chết vào ngày thứ nhất trong tuần. Vậy thì Chúa Nhật là ngày thứ nhất trong tuần, và điều quan trọng là ngày Đức Kitô phục sinh. Đấy, đối với Kitô hữu chúng ta, đó là ngày Đức Kitô phục sinh. Rồi bây giờ nhớ lại những gì vừa mới nói về ngày Sa-bát. Ngày Sa-bát thứ nhất nhắc nhớ công trình tạo dựng. Thứ hai, ngày Sa-bát nhắc nhớ biến cố giải thoát, biến cố xuất hành. Thế thì cũng vậy. Ngày Chủ nhật
ngày thứ nhất trong tuần tưởng nhớ Đức Kitô phục sinh. Ngày đó cũng nhắc nhớ chúng ta công trình tạo dựng. Không chỉ là công trình tạo dựng lần thứ nhất, mà là công trình tạo dựng mới. Đức Kitô phục sinh khai mở một công trình tạo dựng mới. Rồi thứ hai đó, cũng nhắc nhớ biến cố giải thoát. Không chỉ là giải thoát khỏi đất nô lệ Ai Cập, mà là một cuộc giải thoát mới trọn vẹn khỏi nô lệ tội lỗi. Chắc tôi phải nhắc lại các anh chị điều này thì may ra mới dễ nhớ hơn. Trong đêm vọng phục sinh, tất cả chúng ta đều có kinh nghiệm đi dự lễ đêm vọng phục sinh. Có bao nhiêu bài đọc? 9 bài. Đúng vậy. Nhưng mà thông thường đó thì ở các giáo xứ mình đọc mấy bài? Đọc 4 bài thôi. Ai muốn nghe đầy đủ thì đi ra nhà kín này. Trong 4 bài đó, bắt buộc chúng ta phải đọc bài nào? Xuất hành là chắc rồi. Bài nào nữa? Sách Sáng Thế nữa. Nếu đọc đầy đủ, ta sẽ gặp những bài. Thứ nhất là sách Sáng Thế. Thứ hai là tổ phụ Abraham hiến tế Isaac. Thứ ba là sách Xuất Hành. Tại sao? Bởi vì cái cấu trúc của đêm vọng phục sinh nó khá gần với cấu trúc của phụng vụ Do Thái giáo. Trong Do Thái giáo, người ta nói đến 4 đêm quan trọng nhất trong lịch sử của thế giới. Đêm thứ nhất là đêm Thiên Chúa tạo dựng trời đất. Đêm thứ hai là đêm tổ phụ Abraham hiến tế Isaac. Đêm thứ ba là đêm Thiên Chúa giải thoát Israel khỏi Ai Cập. Và đêm thứ tư là đêm tận thế. 4 đêm quan trọng nhất trong lịch sử thế giới. Thế thì ngày hôm nay người Công giáo chúng ta cử hành đêm vọng phục sinh, cũng đọc lại những bài đó. Thứ nhất, sách Sáng Thế. Thứ hai là câu chuyện tổ phụ Abraham sát tế con mình dâng cho Chúa. Thứ ba là câu chuyện Chúa giải thoát Israel khỏi Ai Cập. Nhưng mà thứ tư, có bài đọc về tận thế không? Dạ thưa không. Bài đọc nào? Tin mừng Chúa Kitô phục sinh. Thấy không? Và khi công bố tin mừng Chúa Kitô phục sinh đó, thì tất cả những bài đọc kia nó sáng lên một ý nghĩa mới. Chúa Kitô phục sinh là đấng khai mở một công trình tạo dựng mới. Chúa Kitô phục sinh là đấng được hiến dâng lên cho Chúa Cha, và Chúa Cha ban Đức Giêsu cho chúng ta. Đức Kitô phục sinh là đấng dẫn chúng ta vào cuộc giải thoát trọn vẹn. Tôi rất tiếc là thường đêm vọng phục sinh lễ lâu quá. Nguyên nghe vậy không với lại các nghi lễ là đã 2 tiếng rồi. Cho nên là hầu như anh chị em giáo dân ít được nghe giảng lắm. Và đang khi đó những bài kinh thánh phong phú lắm, sâu sắc lắm. Thì có khi ở trong tuần thánh á, mà có linh mục nào mà giúp để tìm hiểu, thì đó mới lúc đấy mới có giờ để mình hiểu được cái nội dung rất là phong phú. Ở đây tôi nhắc lại một chút như vậy đó, để các anh chị thấy chúng ta chuyển sang Chủ nhật rồi, chứ không còn phải sa bát nữa. Đó là ngày thứ nhất trong tuần.
ngày Đức Kitô phục sinh, và ý nghĩa của ngày đó nó cũng liên hệ với ngày Sa-bát, nhưng mà nó mở ra, nó rộng hơn nhiều. Một công trình tạo dựng mới, một công trình giải thoát mới. Chúa Kitô phục sinh dẫn chúng ta vào đó. Và lúc đấy mình mới hiểu tại sao mà sách Giáo lý Hội Thánh Công giáo người ta viết cái câu này: ngày của Chúa, Chủ nhật, hoàn thành ý nghĩa thiêng liêng của ngày Sa-bát trong Cựu Ước. Hoàn thành, để ý cái từ đó. Thế bây giờ, trong ngày Chủ nhật thì điểm cốt yếu là thánh lễ. Thánh lễ Chủ nhật. Cử hành bí tích thánh thể ngày Chủ nhật là trung tâm của đời sống hội thánh. Anh chị em Công giáo ở Việt Nam còn rất tốt với việc tham dự thánh lễ Chủ nhật. Dĩ nhiên là có những anh chị em ở gần nhà thờ đi bộ thì cũng tới được thôi. Nhưng mà ngoài ra tôi biết nhiều anh chị và các bạn để đi đến nhà thờ dâng lễ Chủ nhật là phải lấy xe ra khỏi nhà, có khi đi nửa tiếng mới tới nhà thờ, rồi phải gửi xe, dự lễ xong ra lấy xe về. Nguyên đi về thì đã 1 tiếng rồi, thêm thánh lễ nữa. Nhưng mà vẫn trung thành. Và ở Sài Gòn này thì có những điểm nhiều khi anh chị em giáo dân không đến nhà thờ gần mình mà lại tự đi tìm một ngôi nhà thờ nào đó mà ở đấy anh chị em cảm thấy là mình có thể dâng một thánh lễ sốt sắng, tâm hồn của mình được nâng lên, linh hồn của mình được nuôi dưỡng bằng lời Chúa, ra về mình cảm thấy nó hạnh phúc, nó bình an. Ở Sài Gòn thì có hiện tượng đó. Mà cái việc cử hành thánh lễ vào Chủ nhật này nó không phải là chuyện sau này mới có đâu. Chúng ta đọc lại sách thánh ở trong sách Công vụ đã thấy cái hình ảnh đó rồi. Rồi ở trong thư Do Thái đó thì tác giả khuyên anh chị em tín hữu thời đó là đừng có bỏ những buổi hội họp như vài người quen làm, nhưng phải khuyến khích nhau để dự những buổi hội họp đó. Là có ý nói về cái buổi hội họp ngày Chủ nhật đó. Cho nên đây là một truyền thống lâu đời rồi. Và thông thường thì thánh lễ Chủ nhật đó được dâng ở đâu? Ở nhà thờ giáo xứ. Thánh Gioan Kim Khẩu có một câu rất hay mà tôi trích ra đây cho các anh chị. Bạn có thể cầu nguyện ở nhà, nhưng thật ra bạn không thể cầu nguyện như ở nhà thờ được. Vì ở nhà thờ có đông người đồng thanh kêu lên Chúa. Có đông người. Ở nhà mình cũng đọc lạy Cha chúng con ở trên trời mà cũng có mỗi thân mình. Đến nhà thờ lạy Cha chúng con ở trên trời, cả một cộng đoàn lớn. Rồi ở nhà thờ có sự đồng tâm nhất trí, có dây liên kết của đức mến và có kinh nguyện của các linh mục. Thánh Gioan Kim Khẩu nói như thế. Thế cho nên chúng ta để ý hai chiều kích của thánh lễ Chủ nhật mà thông thường mình chỉ để ý có một thôi. Thứ nhất đó là chiều kích thờ phượng. Ngày đó là ngày của Chúa. Tôi dành thời giờ để làm việc thờ phượng Chúa. Ngày của Chúa. Và thứ hai đó, cái chiều kích mà chúng ta hay quên là chiều kích cộng đoàn. Không phải chỉ có một mình tôi đến nhà thờ,
mà là tất cả anh chị em trong cộng đoàn giáo xứ đều đến nhà thờ. Và nếu chúng ta hình dung ra trái đất của mình nó đang quay chung quanh mặt trời và quay chung quanh chính nó, thì ta hiểu rằng suốt ngày Chủ nhật đó, từng giây từng phút trên trái đất này đang có thánh lễ được dâng. Và từng giây từng phút cộng đoàn Kitô hữu đều đến nhà thờ dâng thánh lễ. Cái hình ảnh rất là đẹp. Cả tỷ con người trên toàn thế giới. Cho nên nó không chỉ có chiều kích thờ phượng mà thôi, mà còn có chiều kích cộng đoàn. Và đấy là lý do làm sao mà Công đồng Vatican II đó muốn giúp chúng ta để ý đến chiều kích cộng đoàn nhiều hơn. Nhiều nhà thờ sau này người ta xây dựng, người ta sắp xếp ghế nó thành hình bán nguyệt hay là vòng tròn đó, để nó diễn tả cái đời sống cộng đoàn. Rồi thì hát cũng thế, không phải chỉ có đến đó nghe cả đoàn biểu diễn, mà sao mà cả cộng đoàn tham gia được. Nhưng mà cũng phải thay đổi đi, chứ còn nếu mà một bài hát đi hát lại thì nó cũng dễ chán đó, phải không? Ông cha trẻ lâu rồi, bây giờ ông cũng già rồi, mà tôi nhớ hồi đó ông còn trẻ, ông ấy đi làm phó xứ nào đó. Ông kể cho tôi nghe bảo cái hôm đầu tiên về giáo xứ là dừng lễ sốt sắng quá, thấy cả nhà thờ hát con hân hoan bước lên bàn thờ Chúa, thấy sốt sắng quá. Nên hôm sau ra làm lễ cũng thấy con hân hoan bước lên, nên tuần sau cũng thấy con hân hoan bước, hết thấy hân hoan. Thì cộng đoàn tham gia được, nhưng mà cũng nên có những cái thay đổi nhẹ nhẹ thôi. Thực sự các nhạc sĩ Việt Nam của mình sáng tác là khó lắm. Khó là bởi vì làm sao? Cái ngôn ngữ của mình nó có dấu á. Nó có dấu, cho nên nó không có dấu thì người ta diễn tả nó dễ, còn có dấu thì nó phải theo dấu chứ. Chứ nếu không thì hát nó ra cái gì? Như tội nghiệp chẳng hạn như là nhạc sĩ Francisco đó, ông có rất nhiều bài hay. Có cả những cái bài về hôn phối mà trong đó là ban cho có đôi đó, mà nó cứ hát ra là bán chó có đôi. Khó lắm, tiếng Việt mình là khó lắm. Còn những ngôn ngữ Âu Châu á, thì nó không có cái dấu đó, thành thử ra tôi thấy họ đơn giản lắm. Chỉ có một anh ca trưởng ấy lên, anh sướng cái câu điệp khúc đó thôi, cả nhà thờ đáp lại dễ dàng lắm. Thế thì cái việc hát cộng đồng ở trong nhà thờ là cũng có ý diễn tả tính cộng đoàn. Chúng ta phải nhìn nhận thật cái điều này, là nhiều khi cùng đến nhà thờ dâng thánh lễ, nhưng mà ở những nhà thờ lớn của thành phố không ai biết ai hết, phải không? Không ai biết ai hết. Người ta gọi cái đó là tính vô danh. Mỗi người chỉ biết có mình thôi, và là kẻ xa lạ đối với người khác. Cho nên người ta cảm thấy mình như là kẻ vô danh và không cảm nhận được những bầu khí gia đình của cộng đoàn. Những nhóm nhỏ mà ở đây người ta nhắc đến tin lành nhiều, họ được cái đó. Nhiều khi chỉ có 50-70 người thôi, trong cái nhà thờ nhỏ nhỏ, nhưng mà biết nhau, rồi hỏi han trò chuyện với nhau, nó tạo cái bầu khí. Ở bên Tây Phương mà cụ thể thì tôi không sống ở Pháp mà sống ở Mỹ mấy năm, thì tôi thấy thì các linh mục thì có thói quen là lễ xong rồi đứng ở cuối nhà thờ bắt tay chào hỏi người ta,
nó cũng tạo cái sự thân thiện. Nhưng mà mình nghĩ đến hồi đó tôi nhà thờ Đức Bà, bảo về nhà thờ Đức Bà mà đứng mà bắt tay thì không biết là bao giờ mới xong. Mà lễ này cách lễ kia có 1 tiếng à? Hay là 1 tiếng 15 phút à? Thì nói những cái chuyện đó để muốn nhấn mạnh với các anh chị là có cả 2 chiều kích. Thứ nhất là thờ phượng Chúa, và thứ hai là chiều kích cộng đoàn. Mà bởi vì thánh lễ Chủ nhật có vị trí trung tâm trong ngày của Chúa như thế, cho nên người Công giáo chúng ta, giáo luật ghi rõ ràng này, các tín hữu buộc phải tham dự thánh lễ Chủ nhật và những ngày lễ buộc khác. Cũng có thể tham dự thánh lễ vào chiều ngày áp lễ. Chỉ có khi nào có lý do quan trọng như là bệnh tật hay các bà mẹ sinh con phải chăm sóc con thì mới được miễn trước. Nếu mà tính tỷ lệ đi lễ Chủ nhật đó, thì tôi nghĩ là Việt Nam mình vẫn vào hàng vô địch so với nhiều nơi trên thế giới. Các linh mục ở các quốc gia khác đến Việt Nam đều ngỡ ngàng khi mà thấy nhà thờ chật kín người. Thì chúng ta tạ ơn Chúa về điều đó, ít là cho đến hôm nay, chưa biết tương lai làm sao. Nhưng mà vấn đề nó cũng vẫn có đó à. Đi lễ thì có đó, nhưng mà đi như thế nào? Lễ ôm, hay lễ vọng, hay là lễ khoán? Lễ ôm thì chắc nghe rồi, lễ vọng thì cũng biết rồi, còn có cả lễ khoán nữa. Tôi học được cái từ lễ khoán này là từ một người giáo dân lớn tuổi. Ông ấy dùng cái từ lễ khoán để ông nói về một linh mục làm lễ nhanh như chớp vậy. Lễ Chủ nhật mà có 20 phút là xong. Cái câu hỏi đặt ra đó là mình có đi, nhưng mà mình đi tham dự thánh lễ như thế nào? Với tất cả ý thức đức tin của mình, hay là làm cho nó qua? Rồi tự nhủ trong lòng như thế là đúng luật rồi, không phải xuống hỏa ngục, được lên thiên đàng rồi. Chứ còn thì tỷ lệ đi lễ thì còn khá lắm. Thêm cái điều này nữa, không liên quan trực tiếp đến chúng ta, nhưng mà các anh chị cũng nên biết để mà hiệp thông. Ở những nơi không thể có thánh lễ vì thiếu thừa tác viên chẳng hạn, thì hội thánh khuyến khích tham dự phụng vụ lời Chúa. Ở Sài Gòn chúng ta thì đâu có thiếu linh mục dâng lễ đâu. Nhưng mà hãy nghĩ đến những vùng xa xôi coi. Hãy nghĩ đến giáo phận Hưng Hóa. Có linh mục mà mỗi Chủ nhật phải đi 300 cây số, cả đi cả về để làm lễ cho người ta coi. Hãy nghĩ đến những vùng xa xôi hẻo lánh mà mỗi năm may ra chỉ được 1-2 lần người ta mới cho phép linh mục đến làm lễ. Chúng ta phải nhớ đến anh chị em mình, cầu nguyện cho họ. Tôi nhớ ngày xưa Đức Hồng Y Tụng ở Hà Nội, Ngài còn sống ấy. Ngài viết thư cho tôi, Ngài nói là Ngài tự động Ngài lấy một số băng giảng của tôi. Thế Ngài mới giải thích là tại sao mà Ngài làm như thế. Là vì có những nơi không có linh mục, Ngài mới phát cho họ một cái máy kèm theo một bộ băng. Thế đến Chủ nhật họ tụ lại đó này, họ đọc kinh, rồi sau đó họ nghe giảng. Đấy, đó là một cái hình ảnh rất là cụ thể.
Mà chúng ta sống ở Sài Gòn nó đầy đủ, có khi mình quên mất. Hoặc là ở những đất nước mà hiện nay số linh mục càng ngày càng thiếu, người trẻ không đi tu nữa. Và đứa nhỏ thì lúc nó còn nhỏ thì nó bảo mai mốt con đi tu làm cha. Lớn lớn một chút bảo con đi tu không? Thôi không đi nữa. Bảo sao vậy? Ông cha ở mình thấy ghê quá. Càng ngày càng thiếu linh mục. Có những linh mục mà ở nhiều nước tại Âu Châu một Chủ nhật phải đi làm 3-4 nơi. Thế bây giờ có nhiều phó tế vĩnh viễn. Đấy thì các vị phó tế đó họ có thể cử hành phụng vụ lời Chúa. Hoặc không có phó tế đi nữa thì người giáo dân, tu sĩ nam nữ cử hành phụng vụ lời Chúa. Cái rồi điểm cuối cùng là chúng ta cứ nghe nói đến cái chuyện là kiêng việc xác ngày Chủ nhật đó. Nhiều khi mình chỉ nhìn thấy có cái khía cạnh tiêu cực thôi, là hội thánh cấm cái này, hội thánh cấm cái kia, mà mình không khám phá ý nghĩa tích cực ở đó. Ý nghĩa tích cực đó là ngày nghỉ ngơi và ngày giải thoát. Ngày mà tôi ngưng công việc lao động bình thường để tôi có giờ chăm sóc gia đình tôi hơn. Tôi có giờ đọc một cuốn sách, tôi có giờ nghe nhạc nâng tâm hồn lên, vun trồng cái đời sống tinh thần của mình. Chúng ta ít để ý cái khía cạnh tích cực đó. Mình chỉ thấy bảo cấm cái này, cấm cái kia. Những anh chị em công nhân mà đang làm ở bên chủng viện, hầu hết họ là người ngoài Công giáo. Tôi thấy Chủ nhật họ cũng làm. Tôi cũng hơi áy náy. Tôi hỏi mấy anh kỹ sư, và sao Chủ nhật mà không để cho người ta nghỉ? Tôi đâu có ép phải làm việc gì đâu. Anh bảo đi cha thông cảm là vì anh em thì họ đều ở quê, họ lên đây họ lao động kiếm sống, họ cũng ở trọ chỗ này chỗ kia, mà Chủ nhật mà cho nghỉ đâu không biết làm gì, chỉ có nhậu, rồi nhậu rồi lại sinh chuyện đó, rồi đến hôm sau lại còn không đi làm được nữa, rồi nhậu đã quá. Thành thử ra đề nghị với họ thì chính họ cũng muốn đi làm, họ có thêm thu nhập để mà lo cho gia đình. Thì tôi cũng kể cái câu chuyện đó, anh em đó là ngoài Công giáo hết, để chúng ta thấy được cái ý nghĩa tích cực của cái việc là mình nghỉ ngơi ngày Chủ nhật, lo cho đời sống tinh thần, đời sống tâm linh nhiều hơn, cho sự phát triển toàn diện của con người. Thôi chúng ta ngưng ở đây bởi vì tới giờ rồi. Rồi tuần sau như đã thông báo, các anh chị nghỉ ở nhà như là Chủ nhật vậy. Trong một kinh tiền tụng của Hội Thánh, chúng ta đọc được những dòng này. Lạy Chúa, Chúa không cần chúng con. Tạ ơn Chúa, vì lời tạ ơn của chúng con không thêm gì cho Chúa, nhưng lời tạ ơn ấy đem lại cho chúng con ơn cứu độ. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.